bắt được thì người ấy ăn. Mày lại bắt đền ông ấy à? Có mà đền cho cái thích đánh nhau. Đánh, thôi đánh luôn. Ấy, nhưng mày cậy đông người ăn hiếp mình tao. Không, chỉ một mình ta, tao tức cùng ngươi là đủ. Một mình ngươi được, nhưng đợi khi nào tao tỉnh rượu rồi tao sẽ đánh nhau. Nữ binh, giải say cho hắn.